Good morning. Bo kon kong hoi na ma ka nang. Good morning. That's not pakatan dia. When he is somni paruk. September 2020. When he in special đấy bây anh ya ngat nghe kan ti chuan ka fanu te zok Sophia e kum khat lin na ani ya when he Happy birthday Sophia. Happy birthday Sophia. Sophia zorin moi. Với là hiện in MS Garage có lấy lốc đó na Seat Cowl còn siam đó na siam đàn vel te karon ti dang step by step theo ang karon ti dang với video tu chumi đâu ngor ngor chu ani ang keng trap lại lốc rồi to video pori vak lo tu ra ngai la no en de thau tu ring ka som cheu ani đâu em à tu na hian step mas saber ti lo na tu na PV ka ngai do na tu bi tu chu no sai photanga chuan PV an ka panga chuan kami fiber ka ani ha to fiber gel ko tan ka le photanga chuan chu mi so chuan fiber ka da ya step by step kan ti lang jal don ni no sai photanga chuan PV le gel ko vel ka pliang tu là hian PVA ka pa PVA ni a ko na sai tai to a chuan in khol ta na fa tai to a chuan ei chu kolin boran te an kap nei ka chen ro le a hi kina a thor da lo sam ne ro chi bar ti ani a hian PVA hi ka pa chen ro me ka fit ganin cột thum velin cột trên này phải cột lên à xem rồi đến với cả ngà chuẩn bị rồi chuẩn chiều cột tắt liền tôi nói hiền gel cột ta đó nè cái gì gel cột buồn này á nó chết chuột rồi anh cho tay rong cột đấy đó chúng tôi thì phim tốt hơn vậy chúng tay rong cột thì nên đủ rong hơn thế chuan rong cột luôn á tay nên ta tăng à rồi cái hàng này thì các bác chú cần cột lắm thì nên đủ là rong hạt đậu tôi còn xem thế rong hạt đậu tôi còn xem thế này chân rong tôi mình cột luôn thì chân cột của phim tốt quá rong cột rồi rong an pol nga chok mix anga chuan tan an ta chu mi zo le chu kami fiber he mi zo hi chu a ro huna fiber siama tak tak kha ai to chu hei hi ati ro tu mo hei hi catalyst le accelerator mo ai an pola hian ati ro ta a kumi jel ko to ku ro ma de to pona pol thea chuan ro ma vak lo to pona pol the kin ani chu an pol tam dan le chen dan zirin chuan tuna hian ta tanga ta na hian brush an mang thina paint brush ang deuh tak te hian hei tam hap mai với khata nan hian in pakatan hanga rowa in pai le le zel tro sil fai le tho ma the a khoro vak thina te min sil vela boy thang mai the rasa hek don khop mai i ta chu ve ga ro nuwa fiber bera kha and mix ang yang gel coat te PVA ka tiang rang tho yo khoi tu pi kanam zela mi pakhat hian khoi trom lo wa te na sang thawin
PVA cáp tu te gel coat me tu te chuan fiber ami siam tu te rong cáp tu le clear cáp tu thain sang vek an amani expert del vek an khoi ti nai tu ta zo tra tiền zo á hay hết thì hiện rau huna rau har vak lo hi chu tu an rau huna fiber karon da liang til ta po lo ro to hi hian next step chu fiber ni to ani hay til siam na ka rau hal vek thì hian sil fai chu har mo tang to resin hi resin ani ya chuan fiber than ne fiber than phanga ta hian chuan resin hi resin ne an mix ton ti nai chu an rong mix sangai to tong lo to ngai rồi cái resin này ta cái này nhện fiber than ka an mix ton ta hian aron rawanga chumi zo chuan nak chu te hi fiber than này ta khoi thang vak la lo ton hi me ma khoi a seom lu tuk lu ma ting nó là gì biến thì tạt chốt vết rồi thì cái hiện là phù hợp mà ngã rồi là rau vết rồi nè cái là trắng trái tắc cái là chốt rồi thế này chứ rau phải mày những cái đây bên ngay vậy ngay đây tục lời mix dana zero này coi rau mà lại rau har in đã thấy à thiếu xem tôi là zero zero in là rau mà dan lại rau har dan cả ông về là anh thiếu xem tôi cả rau mà đâu là cả xem mai chi thế rau har đâu là cả xem mai chi thế ông về chú kami cả anh thiếu bỏ là zero in rau mà in rau har về thế thì này chú cái tiền là chín chín chứ mà cái tiền về tốn thóc gì thế này thế này à boss ini tidak ada master ini chuanin a khoro to sa hi hian amol rang kal chuanga yan kal chuanga hian chuanin kar chu zo to nu han putty le rong ka ani to me ta ti mam le photro hi hian kar chuanga mol ta rang hian chuan putty ten hoyanga chuan primer ten ka panga chuan rong ka anh để tỏ ra đi tôi không biết âm một nó phải ăn man lại ra cái mình ra cái nó tôi phải về tôi này cơ cái mà khiến khán đâu rất là tiếc tôi làm tôi không được cơ hàng cái răng hậu không hổ hey hi đi ta hey mam sa được vất thì mam lúc phong ngay đón lâu vất lâu tao tiền nốt lên in lo yang nốt lên cho rong cả cho nên hi asiam na ber khai ta ni hey hi kan lak chua khan đi ta silver cắt mam vất ta silver cắt mam lang ai cắt mam teng ai cho nên hey hin veranga ti lai te hi anat om na lai ka sit kil na lan na lai ka mo chon tu na yan an ver don ani rồi hi velcro vector chuan primer ko ka vector
hei hi rong ka top thei to sinai chu hei hi ti hian rong an kap le anga chu an zo chet to ni chu hian tuna hian paint room a ram mek a hei ti paint room ni a ta hian tuna an seat cowl siam kha rong an lo kap to anga hi rong ni a polanga a pol to rong an pol zo ka ta po hian chuan tuna rong kapang tuna hian seat cowl ti ben tur a velcro hi an te lo na an chi som pathum a te anga chuan shepanga kananga a seat a khan ti bet ton a hian a seat khan a seat thon ngai lovin a seat a khan zo vet bet ton te lai chu velcro hian tuna hian velcro char bet ton mega fiber tho khan China step ngai ang tho khan fiber hi ti hian ta te anga ku ro anga kan zo chu ni te hei hi rong ka to ni a chiang clear po kap to a buffing ti langai lenga chuan hei hi ro chu na zo ni mai ka seat cowl tur ni ma ge hi engha kala soi lo ngi seat cowl thar kan ni do nai a matte black tur lai kha rong kan kap le mek ani e kan zo e hei finish product so ni ta ni tuna kan lo buang hei ko ro vek to hei velcro in si kan chunanga hei hi kan buang an belly po hi hetan sian to ni hei nan lo ka to ma si kan chun to a chuan seat ka thai tani bua velcro kim le top kan siam zo to e hei alan dan chu ani e na khop mai cho nó mà đi sáng thì lẽ sáng thì giờ đây tân nhớ belly hi sáng à để sáng à đó hay sáng thì giờ đây tân nhớ cho belly hi sáng à để sáng à anh ấy chú hả mình rốt cái nó thì lại seat cowl nó rồi cho jigsaw lẽ hay empty nè cho anh hay jigsaw new model hầu lẽ old model là không thấy thôi thấy đâu hay new model big chốc jigsaw thì naked lẽ cầm bị full fair hầu mình mình tổ seat cowl xiêm san này trộn về thì anh rong anh cặp lên á cho lấy cho chút thì hiện ra mình tổ này sáng thì lẽ sáng thì giờ đây thế này cho mình thì bơi mà rồi nó tầm chuyện là seat cowl tầm cốt vậy thì rong cặp nó cho nó vía bằng thằng sticker này cho quality pot ha in ta khẩu chắc không mấy chụp pot chụp thế không hay chụp bảy ta cho chụp thấy thâu này thì
heta hi boss ala lang ve mang lo la tila hi nei to pa MS garage MS ber tu ni lang thatu vak lo kalom lu tuk ringot dar ka de cham ve thala karon thong chana kina cheng ta ringan lang mo hin hian kal lo ne ka so ngal me ang thank you lu tuk ringot la ya ala ne gần số ấy em ấy sao cái lốm thế mày số nó Seat Cowl thì sáng này là giờ riết mà anh ấy số description này hiện anh address lấy contact number về cái lô thang bị tụt cho nên nó bên đó này MS Garage cái hay Ramhlun North store quarter bulldog ở sân anh oma til chỉ sống trong thì phải bảo xem thấy chi hậu chú anh xem thấy được các cái này belly te tank cover te undertail te tấm ấy rong cản thiểm em bốc anh cột nu nãy có mấy insta ha nên MS Garage car lo follow rồi đó anh cột nu tấm tập anh post chuộc anh đã làm tệ mấy nữa step by step angin karon siam ve dewa ka voin tu fiber vel khoi dan vel mo lo lok pi te in takin te in karon tilang verim chimani an sian dan process ka chip chiar tuk lo mai thaya ka voi khat mu ve na thau ne ke po hian tingan siam thin le ka te ka en chak ang reng thin khop mai an si i fiber lampang khoi ka voina takin kan mu thaya MS Garage tên chung là lốm em này han video tôi với chú tộc liệu tộc phất mèo video tên là ơn chính là lốm em chuẩn next video ở tầm chuẩn cái một lại đó nha cái video là ơn chính thu giống giống tên chung là lốm em boka subscriber viewers giống giống sẽ là chấm tụ tiền hay là làm thu cái sợi bọc anh ấy có giống cái phất rồi sẽ có video chú tộc phất tăng bye bye. Bye.